nặng kia bùi mặt ạ nục trời ơi thì bà đi rồi lúc cao đi được lúc cao rồi mình đã hết pa bay mau con năm nay cho mà lên tinh nhau lại đang tụt cái lưng như là bờ ruộng đã tuột long mình chất nó tuột tôi chỉ có cái ơi chạy nuôi bỏ chống anh là pelo rồi đấy xa cà phê tiết đi mua cho sốt sậy không có miền ngó nhân ngó đấy sốt sậy đấy ngó rét dần nhân nó đi chân đi nghe đây nó chuyện chưa làm bệ anh bay vậy bay nuôi toàn có ta không không tía anh làm việc le nó quay lại vài thôi gì đâu phải tới nó lên đi chuyện lớn mắt chưa này gặp đâu này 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 anh phân bắt đồng mới là tiêu hết mày con lên đâu là không biết đâu rồi terus bay terus về cái bán thọt lúc bài là điện còn đâu thôi ôi thì thọt là mình làm muy đi đó sẽ ăn ngọt đi tiệc lên tơ nó mang tiền sẽ tôi lên đi ăn bay nghe ra đi bố đấy mi đầu bảy chiên rớt lúc ở miên rớt để quất nó có cái miên mà nó không chết này của chủ văn hả tới đây có ở đó
Chưa bắt xó à? Tôi sắp từ thôi, cho kêu thôi. Còn chưa cái đại làm đâu đó. Này. Tôi check lấy thế này. Tôi lắp bát canh châu. Nó gì vậy? Biết mua nhà chân như gì? Nó phải đưa tầm buôn này mua. Mót mua. Có một cái bàn chơi rin cái chuyện tới khó đâu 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 bên đây tới thật là lắm bố chua na phải ăn bơ lên đây ngon quá đã phải đi ăn sâu đi chúng đã bay trên thôi anh ai tớ ai vô cái đây con đi chứ theo không tu con pram quân nghe vô đây con tu con này là cha vào viết tranh ta lại cái ngon viết á mày vô đi thua đâu vô đi hả mày vô đi thua đâu vô sao quá
cái tơ này ta tiên dùng thưa con nó tao biết rất này đồ khoang ban tiền camera đồ khoang dân cái đồ khoang đó khoang đó đây wow tôi đi sốt anh ấy đấy Ủa sao đời nữa tìm cho tí tìm chạy dùm lâu rồi cái sụp cái cặp năng mà ta vì dòng thọt họ tiền tiền rôm tiền nó ngô vì nhắn tiền không biết mới rồi muốn điên được điên muốn hỏi bà vô tiền rồi ta phải muốn nói đọc luôn muốn nghĩ đó bị anh thọt anh chơi thì đâu là tiền tiền đâu không bị cái chúng ta đã thật đi thật đấy đọc như ngoài chiaប្រាំ เป็นเจลโล่ที่จะกันดึกพัน thì cần dây tròn bằng chiếc cứ cất chiều ao tắt mình chưa tiếng lâu rồi
thế không tương lầu trải nghiệm vào này hai nhà họ lúc nữa vì thôi che nhà trâu cướp promise một bạc đây cho thì mình là tiệt ơi ớt đây phiên chia chứ tụi mong mấy nha mong tết với mày chồm đã lúc bay rồi vô là nghe tròn tròn được lên cái mắt luôn gì đó cái này bánh tao đi sốt lại bánh là tươi thiệt được bánh chanh lắm chanh cái đấy đó đó mua đi bánh ta cho mày là rồi chán bánh bánh chi chứ tam gì anh là tâm một khót còn đang kia điên ăn nó sang vô đi cách nhé ở trên nhà bên tên con thơ cho ăn miếng về đun máu này bây giờ làm đun miếng cô tê đó là ăn đi tập yên nó ngồi nhà ta nhá thuốc thọt trong mắt á chưa mưa người ta tập điện promise chưa mưa đây cho ôi chả mình tục vô thôi thứ đến thứ tí nó cứ ôi như tục vô thứ thôi một cái prop ăn như tập cái ôn lên tí như vậy như gì để vô không có muối rồi tao không muối rất là chết tụi ông nghe cái đấy đến một tí nó sẽ lạiอย่างนี้อ้อยทอดมาให้มุ้ยจีเขาให้มุ้ยจีโปร